Cả tháng đi làm shipper, lương được 3 đồng. Chưa kịp tiêu gì thì cái xe nó bị hỏng mất. Đang đi thì khựng lại một cái giữa đường. Bị xe đằng sau tuýt còi inh ỏi. May mà chưa bị húc đít. Đi khám cho xe ở trung tâm Yamaha mà thấy các anh kỹ thuật chuẩn đoán 5 củ. Ôi em xót ruột quá. Em đành loại đi mấy cái căn bệnh nhẹ mà cũng bay mất 3 củ. Ai ngờ đến sáng hôm sau xe vẫn chứng nào bệnh ấy. Em cố dí ga nửa tiếng thì xe cũng nổ được máy để đưa đến trung tâm lại một lần nữa. Lần này các anh kỹ thuật quả quyết. Đây là lỗi F12 do cuộn điện, thay vào đảm bảo ok. Nhưng các anh nói chỉ bảo hành cho 2 tháng thôi. Linh kiện chính hãng mà bảo hành 2 tháng thực sự là em thấy bức xúc quá. Nhưng thôi, không có xe thì em cũng chả làm được việc nữa, nên đành phải thay mất cái cuộn điện thêm một củ 9 nữa, chờ xem ngày mai thế nào. Về đến nhà, người mệt, bụng thì đói. Em mua tạm cái bánh mì kiểu hamburger đóng gói sẵn. Lên đến nhà, ăn vài miếng thì thấy nó chua chua. Em bỏ ra, nhìn lại thì thấy nó có màu đen bất thường. Chắc là nó bị mốc mất rồi. Mùi cũng bất thường nữa. Em mang ra siêu thị đổi thì bạn nhân viên siêu thị bảo chị phải có hóa đơn. Người mệt quá nhưng mà vẫn phải mò lên tầng 9 để lấy cái hóa đơn đã vứt vào thùng rác để đi đổi. Sao em thấy cuộc sống này nhiều áp lực quá vậy? 한 달 내내 배달 일은 해서 겨우 얼마 안 되는 월급을 받았는데 아직 제대로 써보기도 전에 오토바이가 고장나 버렸어요. 주행 중에 갑자기 덜컥하면서 멈춰 서는 바람에 뒤 차들이 경적을 계속 울렸고 다행히 추돌 사고는 나지 않았습니다. 야마하 서비스 센터에 가서 점검을 받다 보니 수리비가 모약 50만 원 정도 나온다고 해서 너무 속이 쓰렸어요. 그래서 비교적 가벼운 문제들은 일단 제외하고 수리를 맡겼는데도 30만 원이 넘게 들었습니다. 그런데 다음날 아침에 되니 증상이 하나도 나아지지 않았어요. 어쩔 수 없이 엑셀은 계속 당기면서 30분 가까이 씨름한 끝에 겨우 시동을 걸어 다시 서비스 센터로 갔습니다. 이번에는 정미 기술자님은 F1256는 발전기 코일 문제라면서 그 부분만 교체하면 확실히 해결된다고 하더라고요. 결국 코일 교체했고 추가로 19만 원 정도 더 지불 뒤에 내일은 괜찮아지길 기다리고 있는 상황입니다. 집에 들어왔을 때 몸도 너무 피곤하고 배도 고파서 편의점에서 햄버거 스타일 포장당 하나를 사왔어요. 그런데 집에 와서 몇 입 먹다가 신맛이 나는 것 같아서 자세히 보니 검은색 얼룩 같은 게 있었고 아무래도 곰팡이가 핀 것 같았습니다. 냄새도 이상했어요. 그래서 마트에 가서 교환을 요청했더니 직원이 영수증이 있어야 합니다 라고 하더라고요. 이미 너무 지쳐 있었는데 결국 쓰레기통에 버려둔 영수증을 찾으려고 다시 구청집까지 올라가야 했습니다.
왜 이렇게 사는 게 힘들고 스트레스가 많은 걸까요? 정말 오늘은 되는 일이 하나도 없는 것 같네요.